Hai vợ chồng nhà nọ cãi nhau, anh chồng nói, tốt nhất chúng ta chia tay đi. Người vợ tiếp lời, nếu điều đó làm anh vui. Anh chồng ra điều kiện, chúng ta mỗi người bước đi 100 bước về hai hướng khác nhau. Nếu hết 100 bước mà cả hai quay đầu lại thì coi như không có chuyện gì. Còn không, thì về sau này nếu có gặp lại nhau, chúng ta vẫn coi nhau là bạn bè nhé. Anh chồng kìm lòng bước qua 99 bước, đến bước cuối cùng thì quay đầu lại. Sững sờ khi thấy người vợ không đi về hướng ngược lại, mà đi theo ngay sau lưng mình. Người vợ điềm tĩnh nói, chỉ cần anh quay lại, em sẽ luôn ở phía sau anh. Anh chồng nghẹn ngào nấc không thành tiếng, ôm choàng vợ vào lòng rưng rưng.